Xin cảm ơn các bạn đã quay lại với một video clip nữa của chương trình Daddy Son and the Law. Ngày hôm nay mình và Emip sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn về cái nội dung những quyền của công dân được quy định trong bản hiến pháp của nước Úc. Lần trước thì mình và Emip đã chia sẻ với các bạn về một số những cái quyền được quy định rõ ràng, express rights ở trong bản hiến pháp. Chủ đề ngày hôm nay Emip sẽ chia sẻ với các bạn về những cái quyền được ngầm định, không ghi rõ ràng nhưng mà tòa án tuyên là những quyền này được ngầm định ở trong hiến pháp, gọi là implied rights. Xin mời Emip. Hello everyone and welcome back. In the last video, I talked about express rights, which are rights that are explicitly stated in the wording of the Constitution. On the other hand, there are implied rights. An implied right is a right that is not explicitly stated in the wording of the Australian Constitution, but is rather considered to exist by the High Court when interpreting the Constitution's meaning. Basically, the High Court has the ability to imply the existence of rights when resolving disputes between individuals and the state or Commonwealth Government. When resolving a dispute over whether or not the Constitution protects a particular right, the High Court justices can decide that a word or phrase in the Constitution implies that a right exists, even though it may not be explicitly stated. Cảm ơn Emip. Thì như mình vừa nói đó, thì để giới thiệu chung thì Emip có nói là những cái quyền gọi là implied right là những cái quyền không được ghi rõ ràng ở trong ngôn từ của bản hiến pháp, đúng không? Nhưng mà khi tòa án High Court của Úc đọc những cái ngôn từ của bản hiến pháp thì người ta có thể cho rằng là người ta có cái quyền cho rằng là dựa trên những ngôn từ này thì đằng sau nó có ẩn chứa một số những cái quyền khác mà người dân cần được hiến pháp bảo vệ. Và như vậy là khi giải quyết một cái tranh chấp liên quan đến bản hiến pháp thì những cái thẩm phán của tòa High Court có thể dựa vào những cái hành văn ở trong bản hiến pháp để tuyên rằng một cái quyền được ngầm định ở trong đó, tuy rằng nó không được quy định một cách rõ ràng. Once a right is implied in the High Court, it may be made clearer in later cases. For example, the freedom of political communication implied in the Australian Capital Television case was considered again in two High Court cases in 1994 and 1997. These cases confirmed the existence of the right to political communication and that the right to freedom of political communication exists at all times, not just prior to an election. This is not a general right to free speech, but only a right to free communication on matters relating to political issues. Một cái quyền mà hôm nay Emip sẽ trao đổi kỹ hơn một chút để minh họa cho các một dạng quyền được ngầm định bởi tòa High Court ở trong hiến pháp là cái quyền được thảo luận các vấn đề chính trị công luận. Tức là và như vậy, mặc dù cái quyền này nó không được quy định ở trong bản hiến pháp liên bang đó, nhưng mà tòa High Court đã đọc bản hiến pháp và cho rằng là không, bản hiến pháp này thực ra có ngầm định một cái quyền là người dân được trao đổi những vấn đề về chính trị, không chỉ là ở trong cái thời điểm mà bầu cử mà trước thời điểm bầu cử nữa. Và đây là một cái quyền quan trọng mà hiến pháp cần bảo vệ. I will now briefly describe the case of the Australian Capital Television Proprietary Limited versus the Commonwealth from 1992. In this case, the High Court had to determine whether the Political Broadcasts and Political Disclosure Act from 1991 for the Commonwealth, which banned individuals and organizations from making political broadcasts and placing advertising on the radio and television during election campaigns, was unfair and breached the Australian Constitution. The justices of the High Court then ruled that while our Constitution does not expressly mention the broad right to freedom of speech, it does believe that the Australian parliamentary system is based on the principle of representative government, which requires freedom of political communication. Therefore, Australians should be able to advertise and discuss their views on a public forum prior to an election so that voters can make an informed decision when electing the government. Thì trong một cái vụ như em vừa nói
của Australian Capital Television against the Commonwealth năm 1992, thì thời điểm đó có một cái luật của liên bang cấm các tổ chức cá nhân là đăng tải thông tin hoặc là quảng cáo trên TV, trên đài trong cái quá trình bầu cử, bởi vì họ cho rằng là cái việc đó là có thể làm ảnh hưởng đến cái quá trình bầu cử. Thì khi xem xét vấn đề này thì các thẩm phán của tòa High Court đã cho rằng mặc dù là cái bản hiến pháp liên bang của Úc không quy định về cái quyền tự do ngôn luận nói chung, nhưng dựa trên cái hệ thống chính trị, quốc hội, chính phủ ở Úc ấy, thì tòa cho rằng cái bản hiến pháp này cần phải được bảo vệ cái quyền tự do trao đổi những vấn đề chính trị. Người dân Úc cần phải được tự do quảng cáo cũng như trao đổi những vấn đề về chính trị trong những cái phương tiện thông tin đại chúng trước khi bầu cử, để người dân khi đi bỏ phiếu người ta có đầy đủ thông tin để bỏ phiếu như thế nào khi họ bầu ra những người đại biểu dân cử của mình. Still, the right to freedom of political communication is debated, as some people think it should be limited. Some people believe that we should not have the right to make cruel or offensive public comments on political issues such as same-sex marriage, adoption, abortion, or euthanasia. In other words, they believe that the right to freedom of political communication should be limited. On the other side of the fence, people believe that the right to freedom of political speech should never be restricted, and that free speech is more important than people's feelings. Though, the High Court has faced cases where the implied freedom of political communication can be restricted when it is reasonable to do so. For example, if it ruins a person's reputation. To sum it all up, implied rights are not explicitly stated in the wording of the Constitution, but it is implied to exist by the High Court when interpreting the Constitution's meaning. Như vậy là cái vụ việc vừa rồi đã minh họa cho một cái quyền có thể được tòa tuyên là ngầm định trong bản hiến pháp, mặc dù là nó không được quy định rõ ràng. Tất nhiên điều đó cũng có nghĩa là bởi vì quyền nó ngầm định cho nên là cái phạm vi của nó không được rõ ràng và sẽ còn nhiều cái sự tranh luận cần phải diễn ra, chẳng hạn là cái giới hạn quyền đó đến đâu. Một số người thì nói rằng là cái quyền đó không nên cho phép mọi người được tự do thảo luận những vấn đề nó có thể gây xúc phạm, gây hại, như là vấn đề về same-sex marriage, hôn nhân người đồng giới, hay là euthanasia, tức là giúp một người muốn chết, một người bệnh nhân muốn chết thì có thể hỗ trợ cho người ta chết được chẳng hạn. Thì có một số người cho rằng cần phải hạn chế như vậy. Có một số người thì lại cho rằng là không, đây là cái quyền phải tuyệt đối, để mọi người được tự do thảo luận bất kể những vấn đề gì mà họ muốn. Thì như vậy là rõ ràng tòa án cũng có một nhiệm vụ khó khăn là cần phải quy định rõ xem là cái giới hạn của quyền này nó nằm ở đâu. Thì tóm lại, hôm nay trong cái video này thì Emip và mình muốn chia sẻ với các bạn về một cái nội dung mình nghĩ là cũng tương đối khó một chút, là những cái quyền mà mặc dù không quy định rõ ràng trong hiến pháp nhưng vẫn được tòa High Court ở Úc tuyên rằng nó ngầm định ở trong đó khi người ta đọc bản hiến pháp và dựa vào cái khung cảnh nói chung. Hy vọng đã cung cấp cho các bạn một chút thông tin về một số nét trong luật hiến pháp Úc, cũng như một số từ vựng các bạn có thể thấy là bổ ích cho việc học luật của các bạn, đặc biệt liên quan đến hệ thống Common Law. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm tham gia và hẹn gặp lại các bạn trong những video tới của chương trình Daddy Son and the Law. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại trong những video sau. Bye bye.